Dịch bệnh nhảy múa, khi cả thành phố nhún nhảy đến, chết mà không cần nhạc. Nếu bạn nghĩ nhảy nhót đến mức muốn chết chỉ là cách dân chơi nói vui sau khi bú một bình đá thì bạn đã nhầm to. Vì cách đây hơn 500 năm, người ta đã thật sự nhảy cho tới lúc tắt thở và không hề có DJ nào đứng sau bàn mix cả. Màn mở đầu như phim kinh dị nhưng có thật 100%. Mùa hè oi ả năm 1518 ở thành phố Strasbourg, Pháp ngày nay, ngày xưa thì chưa rõ là nước nào luôn vì bản đồ hồi đó loằng ngoằng lắm. Một người phụ nữ tên là Frau Chofi bỗng nhiên bước ra giữa phố và nhảy. Thì nhảy thôi, có gì đâu. Nhưng điều kỳ lạ là không có nhạc, không có sân khấu, không có sàn và quan trọng là không ai mời. Chị Chofi cứ thế múa may quay cuồng như thể vừa trúng xổ số lại vừa bị giật điện. Hàng xóm ban đầu tưởng chị bị yêu quái nhập hay đang tập Zumba không nhạc. Nhưng rồi mọi chuyện nhanh chóng chuyển từ hài sang hãi. Cuộc nhảy thân sâu kéo dài 6 ngày. Chị Chofi không ăn, không ngủ, không nghỉ, cứ lắc lư, giật gân, giơ tay đập đùi như thể trong đầu có beat nhạc mà nhân loại không nghe được. Đến ngày thứ 6 thì chị ngã xuống vì kiệt sức, rồi ra đi như một vũ công không cần vỗ tay tạm biệt. Nhưng bi kịch chưa dừng ở đó. Chỉ vài ngày sau, hàng chục người khác cũng đột nhiên nhảy theo như bị lây qua Bluetooth. Chẳng mấy chốc, gần 400 người từ cụ già tới cô gái mới lớn, từ bác nông dân đến ông thợ rèn ai cũng lên đồ và lên sàn bất đắc dĩ. Các ghi chép lịch sử nói rằng những người bị dính chưởng nhảy như mất kiểm soát, không thể dừng lại dù bàn chân rớm máu, tim đập thình thịch, mặt tái như sắp đến. Một số người đã chết vì đột quỵ, suy tim và cạn kiệt sức lực theo đúng nghĩa đen. Đến nước này thì chính quyền Strasbourg bắt đầu lo lắng, họp khẩn cấp, kiểu như họp chống dịch bây giờ. Nhưng thay vì cách ly hay bắt uống trà gừng, họ chọn giải pháp lấy độc trị độc, dựng sân khấu, thuê ban nhạc và khuyến khích mọi người nhảy thêm. Đúng là pha xử lý đi vào lòng đất. Đỉnh cao ngược đời, chính quyền tổ chức đại nhạc hội cho người bệnh. Bạn không nghe nhầm đâu. Các vị quan chức khi ấy nghĩ, nếu đã không thể ngăn họ nhảy, sao không cho họ nhảy bài bản luôn nhỉ? Thế là loa đài vang lên, trống kèn inh ỏi, sàn nhảy lót gỗ mở ra, nhạc công được thuê về đánh nhịp cho những vũ công zombie. Kết quả, dịch bệnh không những không giảm mà còn khiến người ta thi nhau chết trong tiếng nhạc. Chắc đây là lần đầu trong lịch sử có sự kiện âm nhạc mà khán giả tử vong tập thể vì nhảy quá sung. Thấy tình hình càng ngày càng tệ, vì dân số nhảy mãi thì lấy ai đi làm, ai đóng thuế, chính quyền quyết định đổi chiến thuật. Họ đưa những vũ công bất đắc dĩ lên núi Vosges, tới đền thờ Thánh Vitus để cầu nguyện giải nghiệp. Tại đây, những người mắc dịch nhảy được yêu cầu đi quanh bàn thờ trong đôi giày đỏ, hơi giống lễ hội cosplay. May mắn thay, sau vài tuần, hiện tượng dần hạ nhiệt, mọi người ngừng lắc và bắt đầu quay về cuộc sống bình thường. Tới tháng 9 năm 1518, thành phố Strasbourg chính thức đóng sàn. Dịch nhảy biến mất như chưa từng tồn tại, để lại những đôi giày đỏ và hàng trăm câu hỏi không lời đáp. 500 năm sau, các nhà khoa học vẫn nhức não không hiểu chuyện gì. Trải qua nửa thiên niên kỷ, hàng tá học giả từ các trường đại học danh giá như Michigan, Oxford, Harvard vẫn vò đầu bứt tóc vì trận chiến vũ đạo huyền thoại này. Và đây là những giả thuyết nổi bật. Giả thuyết 1, rối loạn tâm lý tập thể, mass hysteria. Đây là giả thuyết được cho là có thể xảy ra nhất. Theo đó, do thời đó dân Strasbourg đang chịu cảnh đói kém, dịch bệnh, áp lực xã hội, cả làng rơi vào trạng thái stress toàn tập. Một người bắt đầu nhảy rồi cả nhóm cùng nhảy, rồi cả làng thành vũ trường. Nói nôm na thì là ai cũng mệt, nên mọi người cũng điên chung cho vui. Giả thuyết 2, ngộ độc nấm cựa gà, ergotism. Một số nhà nghiên cứu cho rằng dân làng có thể đã ăn phải bánh mì hoặc lúa mạch nhiễm nấm Claviceps purpurea, loại nấm có hoạt chất giống LSD, thuốc gây ảo giác hoặc các loại ma túy đá hiện nay. Cơ bản là ăn bánh mì xong tưởng mình đang trong festival âm nhạc. Nhưng điểm vô lý là ngộ độc nấm thường gây co giật, không thể tạo ra điệu nhảy đầy đam mê, chill chill và cảm xúc như những nạn nhân ở Strasbourg. Giả thuyết 3, niềm tin tôn giáo ám thị tập thể. Giáo sư John Waller tin rằng vụ việc có thể liên quan đến đức tin Trung Cổ. Người ta khi đó rất sợ Thánh Vitus, vị thánh được cho là có thể trừng phạt người xúc phạm bằng điệu nhảy không thể kiểm soát. Chỉ cần một lời đồn thổi, cẩn thận, xúc phạm thánh là nhảy tới chết đó, cũng đủ để tạo ra hiệu ứng tâm lý dây chuyền khiến cả thành phố tự nhảy thật. Bất ngờ hơn, Strasbourg không phải nơi duy nhất có đại dịch vũ đạo. Các vụ nhảy điên loạn tương tự cũng được ghi nhận tại Thụy Sĩ, Đức và Hà Lan trong suốt thế kỷ 14 đến 17. Mặc dù quy mô nhỏ hơn, nhưng kịch bản lại na ná, không lý do rõ ràng, không âm nhạc, không dừng lại và một số người chết vì kiệt sức thật.
Dịch bệnh nhảy múa nghe như kịch bản một bộ phim zombie ca nhạc do Tim Burton đạo diễn lại là một sự kiện có thật trong lịch sử. 500 năm đã trôi qua, vẫn không ai biết vì sao hàng trăm người cùng nhau nhảy đến chết như vậy. Là rối loạn tâm lý, ngộ độc thực phẩm, hay do ám thị tôn giáo? Chưa ai dám khẳng định. Câu chuyện này là minh chứng rằng lịch sử không bao giờ nhàm chán, đôi khi nó còn nhộn và xoắn hơn cả trí tưởng tượng của bạn. Nếu bạn thấy bài viết này thú vị, hãy thả nhẹ một cú nhảy tay vào nút share, like và follow để không bỏ lỡ các bí ẩn kỳ quặc tiếp theo nhé.